Chào các anh chị. Thì bữa nay tôi cũng nói đơn giản với các anh chị một số vấn đề về nguyên lý trị nước thôi. Đó là cái phần gọi là cái tính chất thuận nghịch ở trong gọi là trong chính trường, mà nhiều khi các anh chị không hiểu được. Các anh chị không hiểu thì các anh chị không thể nào mà kêu gọi người ta gọi là ủng hộ các anh chị. Ở đây người ta ủng hộ mình là không phải người ta ủng hộ cái chuyện mình làm. Các anh chị rõ cái vấn đề này nha. Cũng giống như tổng thống Donald Trump thôi, ổng làm chuyện đó không phải là người ta ủng hộ ổng, là người ta ủng hộ những gì ổng đang làm, không phải gì, nó không phải vậy. Mà người ta ủng hộ cái chỗ anh giải tỏa cái thắc mắc của người ta, nghĩa là tổng thống Donald Trump ông giảm thế là ông giải tỏa cái thắc mắc của người ta, ông giải tỏa cái nhu cầu của người ta thì người ta ủng hộ, chứ không phải là những cái chuyện một ông tổng thống nào làm cũng được ủng hộ. Cái này là các anh chị phải rõ. Ngay vì sao tổng thống Barack Obama ông chưa chắc gì đã được người dân ủng hộ như là tổng thống Donald Trump, hiểu không? Nó đâu giống nhau được các anh chị. Đó là vào thời kỳ hòa bình, vào thời kỳ chiến tranh đó, thì các anh chị có thể gọi là các anh chị mang cái công trạng lập quốc như ông Washington với ông Hồ Chí Minh đó, thì là các anh chị có thể có tiếng tăm, có thể được người dân ủng hộ. Tại vì sao? Tại vì các anh chị mang đến cái đó cũng là một cái nhu cầu của người ta. Khi mà đất nước không hòa bình độc lập, khi mà nhiều người ta cũng bị đàn áp, người ta nghĩ như vậy. Rồi sao? Rồi chính vì những cái tay này như ông Hồ Chí Minh, như ông Washington, ông mang đến cái sự tự chủ, ông mang đến cái sự gọi là tự hào dân tộc, ông mang đến cái sự tự do. Thì sao? Thì người ta phải ủng hộ ông, tại vì đó là cái nhu cầu của người ta. Thấy không? Làm chính trị là phục vụ xã hội, chứ làm chính trị không phải là lãnh đạo xã hội. Người lãnh đạo là người phục vụ các anh chị. Cái đỉnh cao của lãnh đạo là mình phục vụ xã hội, mình giải tỏa cái thắc mắc, cái khó khăn của mọi người trong xã hội. Chính vì như vậy những cái chuyện mình làm thì người ta mới theo, chứ mình không có giải tỏa cái thắc mắc gì của người ta. Trong khi phải không, cuộc sống của người ta, bảo hiểm người ta có thể mua được, tức là sức khỏe người ta có thể tự take care, nhưng mà thế người ta không có giảm được. Người ta đâu có giảm được, cái đó quyền lực của chính phủ, làm sao mà người dân người ta có thể là tự giảm được, không bao giờ có chuyện đó. Đúng không? Nhưng mà chính phủ cầm cân để mực, mà chính phủ làm được cái chuyện đó không, thì chắc chắn luôn, thì các anh chị cứ đánh vô cái nào mà cái nhu cầu của xã hội là các anh chị sẽ được ủng hộ 100%. Còn các anh chị đánh mà giống như mình đóng, các anh chị tưởng tượng như các anh chị cầm cây đinh đi trong tay mình đi, rồi các anh chị lấy cái búa các anh chị đóng lên. Nếu mà các anh chị đóng không vô cái đầu đinh, là vô hình chung các anh chị đóng vô tay các anh chị. Cái này là các anh chị làm thử đi. Tôi nói các anh, như đơn giản như các anh chị cầm một cây đinh, các anh chị đóng vô trong miếng dán, mà nếu mà các anh chị không đóng vô cái đầu đinh đó là chắc chắn là vô tay các anh chị rồi đó, chứ không đâu. Tại vì chỗ đó chỉ có tay các anh chị và cái đầu đinh thôi, mà cái đầu đinh nó có chút xíu mà các anh chị, thấy không? Cũng giống như tôi cầm cái này vậy thôi, các anh chị nghĩ coi nó bao nhiêu lớn không? Mà một khi tôi đóng vô đây, nếu mà tôi không đóng vô đây là nó sẽ vô tay tôi. Chính trị là như vậy đó nghe các anh chị. Và ở chính trị mình xét cái quy luận thuận nghịch của xã hội, tức là mình thuận xã hội thì mình được ủng hộ, còn mình nghịch với xã hội là xã hội sẽ tẩy chay mình, hoặc là chỉ có một thành phần ít ỏi nào đó người ta ủng hộ mình. Ở đây cũng giống như là nguyên lý marketing người ta nói thôi, tức là bán lượt cho một nhà sư, phải không? Thì anh bán, anh nghĩ sao? Nhà sư ông cạo chọc cái đầu ông, rồi ông cái đầu ông chọc lóc, ông có tóc đâu, ông mua lượt để làm gì? Anh là anh quyền lý Giáng sinh ông, thì ông mua cho anh được cây không, chứ đâu thể nào ông mua cho anh nhiều được. Anh cái này là mình phải đưa cái giải pháp nha, mình phải giải pháp nha. Nếu mình bán cho ông để ông mua, ông tặng lại cho những người tới chùa đó, những người có gọi là có công đức, những người có cống hiến gì cho chùa đó, thì vậy mà ông mua được nhiều, ông mua hoài vậy đó, ông mua ông cho người ta chứ ông đâu có xài. Phải không? Cái đó mình phải ra cái giải pháp cho người ta. Cái đó là lý do tại sao mình là người đi cùng xã hội, mình giải pháp, đưa ra giải pháp cho xã hội, chứ mình không bao giờ là người lèo lái xã hội nha các anh chị. Mình không có lãnh đạo xã hội, mình đi cùng xã hội thôi, rồi mình đưa ra những giải pháp, mình phát hiện ra những cái khó khăn rồi mình đưa ra những cái giải pháp. Dạ, chứ mình không bao giờ là người lãnh đạo xã hội, xã hội tự vận động.
và mình chỉ khắc phục những khó khăn thôi. Mình phải đặt mình vô cái vị thế như vậy thì những chiến lược của mình, những cái việc mình làm mới được người ta ủng hộ. Cái này là cái căn nguyên luôn. Vì lý do tại sao ngày xưa tôi nói chuyện xa xưa chút với ông Khổng Tử đi. Đó. Ổng á, đi từ nước này qua nước kia để ổng truyền giáo. Phải không? Nhưng mà có nhiều nước người ta không ủng hộ ổng. Ổng ngồi với cái gốc cây đó, là một khi ổng vừa bước đi người ta lại đốn cái cây đó, ta đốn cái gốc đó bỏ. Tại sao? Tại vì người ta không ủng hộ ổng. Mà tại vì sao người ta lại không ủng hộ ổng? Là tại vì ổng không có đáp ứng được cái nhu cầu của người ta. Phải không? Anh không có đáp ứng được nhu cầu của xã hội thì anh không bao giờ tồn tại được. Hoặc giả như mình làm nhiều khi là tại vì mình chưa hiểu, nên mình làm mình cứ cầu mong cái chuyện đó là nó phù hợp với xã hội. Rồi mình làm những cái chuyện giống như là mình lập những cái tổ chức xã hội, rồi mình thách khe nhiều thứ giống như Tổng thống Barack Obama. Tôi nói thiệt với các anh chị luôn, dân chúng không, người ta không cần chuyện đó. Người ta không cần anh phải thách khe như là cha mẹ. Phải không? Anh chỉ giải quyết đúng cái nhu cầu của người ta, đúng cái thắc mắc của người ta, vậy là người ta ok. Chứ mình không phải là mình gọi là thách khe người ta như là chăm sóc con cái thì không cần gì. Nếu mà anh thách khe như vậy là vô hình chung anh như là một người đi bán lực cho nhà sư. Anh lại anh năn nỉ nhà sư, anh quỳ lại văn xin nhà sư để bán, mà chỉ được có một cây lược thôi. Không, anh không thể nào bán nhiều hơn được. Tại vì cái đó là cái tình thương. Tình thương là chỉ được có một cây lược duy nhất. Phải không? Còn mình đưa ra cái giải pháp, nghĩa là mình làm đúng, mình giải tỏa được cái thắc mắc của người ta, thì vô hình chung những người có tình thương là người ta ủng hộ mình là một lẽ, rồi những người không thương họ vẫn ủng hộ tại vì mình làm quá đúng. Rồi những người trung lập họ vẫn ủng hộ, tại vì ngoài cái trường phái đó ra hiện tại không còn trường phái nào khác hết, không còn giải pháp nào khác hết, nhưng chỉ có giải pháp đó là tốt nhất, mà không làm đó làm gì. Là mình xét tới căn nguyên. Vì sao tôi lại nói với cái video clip hồi trước là mình đi cùng xã hội, mình tìm rõ ra cái căn nguyên của xã hội, những căn bệnh của xã hội đó. Rồi cái video clip này tôi lại nói tới nguyên lý thuận nghịch. Nghĩa là anh thuận xã hội là anh lên thôi, còn anh nghịch xã hội là đi xuống. Còn không, cái nhiệm kỳ của anh đó thì nó cũng rối ren đủ kiểu. Không, hoặc là người ta không chống anh, người ta lặng thinh để cho anh làm, mà anh làm hoài anh cứ thấy nó thiếu cái gì đó. Là tại vì sao? Tại vì anh chưa hiểu xã hội của anh chưa có hiểu cái xã hội. Mà hiểu xã hội ở đây là hiểu con người. Thì vô hình chung khi mà anh bắt đầu thì anh để mà anh hiểu được con người thì anh phải dấn thân vô. Đó là lý do tại sao tôi mới nói tới những nhà lãnh đạo tối cao, những bậc gọi là như president, là họ làm đấu cà phê họ tự lao để mà họ hiểu được người phục vụ. Một đất nước, cái người mà làm dịch vụ du lịch, người đó không có ít đâu nghe các anh chị. Các anh chị điểm Việt Nam bao nhiêu người làm dịch vụ du lịch. Mà nếu anh không làm được president, tôi chắc chắn với anh sẽ làm được bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Rồi anh làm bộ trưởng rồi thời gian đó anh cũng lên president thôi, đường nào. Phải không? Nghĩa là anh phải hiểu. Anh phải biết cái nào là gọi như là không phải là thế mạnh của anh nha. Thế mạnh của anh chắc chắn anh biết rồi. Nhưng mà anh biết cái điểm nào đó hiện tại xã hội nó sẽ mắc vào cái điểm nào. Một điểm thôi, rồi anh đi theo cái điểm đó, anh lằn mò vô cái điểm đó, rồi từ từ anh sẽ biết những điểm khác. Thì chỉ có như vậy thôi thì anh mới nhận được cái sự gọi là tôn sùng của xã hội. Mình làm ở đây là mình đưa ra giải pháp cho người ta, mình giải quyết những cái gọi là khó khăn của người ta, chứ mình làm không phải là mình gọi như là mình làm là dạng như là mình cầu xin lòng thương của người ta, là mình không nên. Không, làm như kiểu tổng thống Barack Obama là sẽ không có nhiều người ủng hộ đâu, chỉ có một phần thôi chứ không có nhiều đâu, nói thiệt. Nhưng mà mình giải tỏa cái thắc mắc của người ta, giải tỏa những cái khó khăn của người ta, là người ta hầu như toàn xã hội người ta đều ủng hộ. Đó. Cái này thì tôi nói với các anh chị là mình nói ở đây không phải là mình chê tổng thống Obama nha. Cái này là cũng xin lỗi không nha, cái này là không có chê. Nhưng mà mình nói những cái nhược điểm của người ta, những cái nhược điểm từ cái mô hình trước rồi mô hình sau. Rồi mình những người đi sau đó mình nên làm gì. Không, chứ không có ai nói cái gì hết trơn, người ai cũng cứ làm theo cái kiểu cũ. Mà làm thì thấy không hiệu quả. Chỉ một đất nước nói khó nó không khó. Mà nói dễ thì cũng chưa chắc. Cũng chưa hẳn là dễ đâu. Đâu phải ai cũng muốn lên làm vua là lên. Đâu phải ai muốn hiểu xã hội là hiểu xã hội. Hiểu xã hội là hiểu được cái chỗ nào. Không hiểu cái lĩnh vực nào.
Mà cái lĩnh vực nào là hiện tại đang là gút mắt nhiều nhất? Các anh chị ở trong nước, các anh chị thì các anh chị phải biết cái lĩnh vực đó, thì các anh chị nhảy vô, và các anh chị đưa con cái các anh chị nhảy vô cái lĩnh vực đó. Đúng không? Tại vì xã hội càng phát triển, càng thế giới càng đại đồng thì chỉ còn những phân khúc nhỏ thôi. Những phân khúc lớn người ta đã chỉnh hết trơn rồi, không có còn nhiều đâu. Đúng không? Những cái gút mắt nhỏ thôi, chỉ còn lại những gút mắt nhỏ thôi, thì các anh chị phải đi dùng những gút mắt nhỏ đó để mà giải quyết từng chuyện một. Chính vì vậy các anh chị có thể nào mà không các anh chị không thể nào mà sánh với ông Washington, hoặc như tôi ở đây là tôi không sánh với ông Hồ Chí Minh, nhưng mà tôi lại có một cái trường phái riêng. Cũng giống như bây giờ đi, cái ngành du lịch Việt Nam phát triển, thì bây giờ tôi muốn khai thác từ cái ngành đó để mà tôi làm một cái nền tảng để đặt chân như chính trị, là buộc lòng tôi phải là một người quay tờ. Để các anh chị rõ cái vấn đề này nha. Tôi quay tờ ở Việt Nam, ở Sài Gòn đi, rồi tôi đi Hà Nội, tôi đi Phú Quốc, tôi đi Đà Lạt, tôi đi đủ kiểu hết trơn, để mà tôi làm quay tờ cho hết cái nước Việt Nam. Rồi lúc đó tôi lên Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thông tin Thể thao và Du lịch đó, thì tôi đã hiểu hết trơn rồi. Bây giờ các anh chị hỏi mấy ông bộ trưởng rồi mà mấy ông hiểu hết không? Tôi chắc gì mấy ông đã hiểu. Tại vì mấy ông chưa bao giờ làm phục vụ dù chỉ một ngày, thì làm sao mấy ông hiểu được cái ngành đó? Thì cái này các anh chị phải rõ cái vấn đề này. Có thể các anh chị không lên làm bộ trưởng luôn, nhưng mà người ta sẽ nghe lời tư vấn của các anh chị. Tức là ông bộ trưởng không phải là ông hỏi các anh chị. Tại vì sao? Tại vì cái ngành đó các anh chị gành như trong lòng bàn tay vậy đó. Các anh chị biết hết không? Từng cái lực ở trên đưa ra nó mắc ở cái chỗ nào. Chỉ khi nào các anh chị sống trong cái mô hình đó thì các anh chị mới phát hiện ra nhược điểm. Giống bây giờ tôi đang xây cái mô hình này đi, tôi làm sao biết được cái nhược điểm nó như thế nào? Tại vì từ bây giờ và mãi mãi cho về sau tôi không cần phải lo chuyện cơm ăn áo mặc nữa. Đã có người khác người ta lo, người ta tài trợ cho tôi hết trơn rồi. Tôi cũng không bao giờ dấn thân vô cái chuyện giống như là tôi làm phục vụ nữa. Tại vì ngày xưa tôi đã làm rồi tôi mới sinh ra cái mô hình này, phải không? Chính vì vậy những người đi sau sống trong cái mô hình này, người ta mới phát hiện ra chỗ đó nó mắc cái chỗ nào, nó còn nhược điểm cái gì, thì người ta mới chỉnh lại được. Chứ người đó không phải là tôi. Không, cũng giống Hồ Chí Minh thôi. Ông chủ tịch Hồ Chí Minh, ông chỉ đưa được độc lập tự do thôi, còn có phát triển hay không thì người sau người ta làm, chứ ông đâu làm được. Ông làm tới đó hết sức. Cũng giống như tôi làm tới đây là tôi cũng đắm đuối rồi. Tới người khác người ta làm thôi, với lại người ta sống trong đó người ta mới hiểu. Chứ còn tôi có sống trong đó đâu mà tôi hiểu. Tôi nói thì dễ lắm, nói thì tôi cứ tưởng như là, thì ở đây trên một cái lý thuyết học thực triết học đó, là nó quy chung tất cả mỗi con người đều như một cái cỗ máy. Tức là mình nói là nó kiểu chung, nhưng mà khi áp dụng rồi mỗi xã hội khác nhau, phải không? Rồi mỗi vùng miền lại khác nhau, rồi mỗi ngành nghề lại khác nhau. Nó quá trời nhiều cái khác nhau, nó sẽ xảy ra rất là nhiều vấn đề. Mà nhà lãnh đạo nào muốn giải quyết cái vấn đề đó thì phải dấn thân vô đó để mà tìm ra vấn đề mà giải quyết. Tại vì anh không thể nào mà ngồi ở trên anh ban xuống cái lực là anh đã hiểu. Anh không bao giờ hiểu được đâu. Anh không bao giờ hiểu ở dưới kia nó như thế nào đâu. Cái này là mình nói chung xã hội chứ không phải nói tư sản hay vô sản. Đó, tức là mình nói cả hai giới luôn. Anh ban ra cái lực đó đi, người chủ doanh nghiệp họ vui, rồi cái phe vô sản họ có vui không? Rồi anh ban cái lực kia đi, rồi cái người chủ người ta không vui, rồi cái phe vô sản có vui không? Giống vậy đó. Anh ban một cái lực thôi, tôi giả sử đi, anh đánh thế cao một chút thôi, lại doanh nghiệp người ta sẽ không vui đó. Ta sẽ siết lại cái phần chi phí, là ta sẽ cắt cái phần tiền lương, thấy không? Người ta sẽ đuổi bớt nhân viên đó, nó đẻ ra tùm lum hết trơn, chứ không phải chơi đâu. Mà chỉ khi nào anh sống ở trong đó đó thì anh lên anh mới cải tổ được. Còn ăn thua anh đi được bao nhiêu ngành nghề, nghĩa là một cái ngành nghề anh ở bao lâu là anh đã hiểu, anh đã mô hình được cái gì rồi, anh viết ra được cái gì rồi. Hồi đó tôi làm nhà hàng thôi, có 6 tháng thôi, có 3 tháng thôi chứ. Tức là tôi làm tới 6 tháng lại, nhưng mà có 3 tháng thôi là tôi đã viết ra cái cuốn Cách mạng Tân Trào, là tôi muốn cải cách đất nước Việt Nam rồi. Là tôi viết tổng quát về nước Việt Nam luôn, chứ tôi không phải là viết riêng cái ngành nhà hàng. Đó, tức là ăn thua cái mức độ tin tưởng của anh đó. Anh nhìn vô cái mô hình đó, một cái ngành đó, rồi anh mới lập luận ra cho cả đất nước. Nghĩa là trong cái, tôi nói thiệt với anh, mô típ giống hệt. Nghĩa là cái ngành đó nó mắc vô cái chuyện A đi, thì những ngành khác nó cũng mắc vô cái chuyện A, hoặc là A phẩy, hoặc là vòng vòng đó đó. Nhưng mà các anh phải hiểu được cái chuyện đó thì mới được.
tức là thua dưới mức độ nhạy bén của các anh. Rồi các anh chị đó mà tham gia vô đó đó, các anh chị trong vòng bao lâu thì các anh chị làm được cái chuyện đó? Không đâu thể nào các anh chị ở trong một cái ngành đó các anh chị làm phục vụ quanh năm suốt tháng. Cái này người ta nói là cái này là tôi nói là không phải là phục vụ quanh năm nha, mà là mình đi tìm ra vấn đề của cái ngành nghề đó, của cái vùng miền đó, của cái xã hội đó, để mà mình lên làm tầm lãnh đạo đó, mình có thể cải tiến được, để mà mình tìm được cái hướng riêng của mình, cái tên tuổi của mình, cái danh vọng của mình. Mà cái chuyện đó không phải ông tổng thống nào cũng làm được đâu. Tôi nói thiệt, nhiều ông tổng thống xuống rồi cũng chả có tên tuổi gì chứ, xuống rồi là cái gì xong rồi đó. Rồi nhắc tới ông đó ở gì rồi xong rồi đó, không có miếng gì gọi là đó. Mà trên con đường mà đi tìm ra cái khuyết điểm của xã hội đương đại rất là dày công, đòi hỏi phải cái sự nhạy bén. Thì nãy tôi nói các anh chị rồi đó, giống như tôi thôi, tôi làm có 3 tháng thôi là tôi đã viết cái cuốn Cách mạng Tân Trào, tôi làm tiếp tục 3 tháng nữa tôi nghỉ, và tôi quyết định đi vòng vòng nước Việt Nam, tức là đi xuyên Việt, đi vòng quanh nước Việt Nam để tôi tìm hiểu từng vùng miền. Sau đó tôi mới ra cái chương trình gọi là trồng dược liệu, chăn nuôi bò, để mà cải tổ kinh tế đất nước của những vùng sâu vùng xa. Các anh chị ngồi ở thủ đô, giống như các anh chị ngồi ở New York đi, các anh chị làm sao biết được cái vùng biển Tây như thế nào, cái vùng sa mạc của các anh chị, dân chúng sống đó là như thế nào? Không, trừ khi nào các anh chị thì nghĩ các anh chị thử bây giờ đi, các anh chị thả cho thế hệ kế thừa của các anh chị đi, các anh chị đưa về đó đi chăn bò thử một lần coi sao. Không, rồi nay mai lên làm tổng thống, nhưng mà phải hiểu xã hội thì mới lên làm tổng thống được, không hiểu là không có làm được đâu, không có làm được cái gì đâu. Tại vì cho dù bây giờ có đưa lên á, thì cũng không có tiếng tăm gì, rồi thời gian cũng xuống, không, mà nhiều khi làm tầm bậy tầm bạ rồi còn bị trúng chữ nữa, còn bị dân chúng tẩy chay đủ kiểu hết trơn á. Bởi vì cái nguyên lý thuận nghịch mà các anh chị mà phạm quá trời bên cái vấn đề mà thuận á, thì tiếng tâm của các anh chị sẽ lưu danh muôn thuở. Còn các anh chị mà phạm quá trời nhiều bên cái vấn đề nghịch á, là tên tuổi của các anh chị cũng lưu danh á, mà ta nhắc tới người ta chửi bới đó. Ta nghĩ cái gì xấu là ta nghĩ tới các anh chị, hoặc là ta nghĩ cái gì tốt là ta nghĩ tới các anh chị, thì các anh chị chọn con đường nào để mà các anh chị không rơi qua bên cái nguyên lý nghịch, cái phần nghịch, để mà các anh chị không bước chân qua bên đó. Thì bây giờ các anh chị phải đi tìm gọi là cái căn cơ của xã hội, cái cốt yếu của xã hội mình đang mắc phải là cái gì, rồi mình mới tiến lên. Nghĩa là mình thuận theo xã hội, là mình luôn luôn ở trong xã hội thôi, chứ mình không ở đâu xa nữa. Tức là tôi làm cái này đi, tôi không bao giờ gọi là tôi kiếm ở trên trời dưới đất gì hết. Tôi càng không đọc sách của ông Các Mác luôn, tôi không có đọc cuốn sách đó, tôi không thuộc. Tôi chỉ biết có một câu duy nhất của ổng thôi, đó là vạn vật không tự sinh ra mà cũng không tự mất đi đó. Tôi biết câu duy nhất của đó thôi, không biết của ổng hay của ai tôi không biết, nhưng mà tôi chỉ biết một câu duy nhất đó thôi. Chứ tôi không bao giờ đọc sách của ổng, không nghiên cứu gì nữa. Mà cái mà tôi nghiên cứu là xã hội. Tại vì sao? Tại vì người ta không có cần cái cuốn sách của ông Các Mác, xã hội không cần chuyện đó. Anh hỏi hết trơn, nước Việt Nam có ai thuộc cái cuốn sách đó không? Rồi tôi không nói nước khác nha, tôi giả dụ vậy thôi đó. Tôi đi tìm cái gọi là cái nhược điểm của xã hội, cái khó khăn của xã hội, và tôi giải quyết cái chuyện đó. Cuối cùng sao tên tuổi tôi rạng ngời gì đó, cuối cùng sao ai cũng biết tới cái mặt của tôi đó. Tức là tại sao tôi lại đưa Hàn Quốc đi về hòa bình, đưa Israel đi về hòa bình, thấy không? Mà tôi lại thuyết phục được nước Mỹ. Tại vì sao? Tại vì tôi quá hiểu nước Mỹ. Tôi càng hiểu Israel, Palestine, tôi càng hiểu Nam Bắc Triều Tiên, tôi hiểu ông Putin luôn đó. Ông Putin, tổng thống Liên bang Nga đó, tôi hiểu ông Tập Cận Bình, và tôi hiểu chính phủ Việt Nam. Cuối cùng sao? Tôi đưa thế giới vào hòa bình luôn. Tôi càng hiểu mẹ nuôi Merkel. Vì sao mà tôi biết cái chuyện đó? Vì sao tôi lại tư vấn cho chính phủ Việt Nam đi qua bên Đức để mà liên kết với châu Âu? Tại vì Tây Ban Nha họ đã qua Việt Nam rất là lâu rồi. Cái Lazada đó, mấy em gài tôi đặt quần áo đó, tôi đặt ba lô rồi đó, đã qua Việt Nam trên dưới là 5-6 năm nay rồi. Qua lâu rồi chứ không phải mới đây đâu đó. Chính như vậy là tôi mới biết được chỉ có duy nhất Liên minh châu Âu thôi. Tại vì sao? Tại vì Liên minh châu Âu nó có quá chỉ nhiều điều kiện thuận lợi. Tức là họ với Liên bang Nga với phần Đông Âu đó là một, họ là một châu lục một thôi chứ mấy châu, phải không? Họ có quá nhiều điều kiện thuận lợi để nói chuyện.
Không phải là tôi chê nước Mỹ, nhưng mà tại vì nước Mỹ ngăn sông cách biển rồi. Lúc đó nếu mà tôi bay qua Mỹ tôi nói chuyện chắc gì đã được. Buộc lòng tôi phải nhờ ông Putin đó, ông tổng thống Putin đó, hôm qua ông nói chuyện với mẹ nuôi Merkel đó, để mà gọi là nắm tay với nhau để mà làm ăn đó, rồi cuối cùng sao cũng cuốn nước Mỹ theo luôn. Tại sao? Tại vì tôi quá hiểu nước Mỹ là một thương gia mà. Bây giờ tôi mở ra trường phái làm ăn, nước Mỹ giàu hơn ngày xưa nữa, tại sao anh lại từ chối tôi? Anh không bao giờ từ chối tôi mấy chuyện đó. Đúng không? Tức là anh là một người làm ăn, tôi mời anh làm ăn mắc mới anh từ chối. Đúng không? Mà trong khi tôi rất là lịch thiệp, tôi qua tôi mời. Nếu mà gặp người khác người ta làm, ta không thèm mời luôn nữa rồi sao? Đúng không? Tại vì sao biết bao nhiêu người nói về học thuyết New Socialism, chủ nghĩa xã hội mới đó, rồi chủ nghĩa xã hội cũ, rồi chủ nghĩa cộng sản, rồi bao nhiêu là diễn đàn, cuối cùng đâu ai thành công đâu. Tại vì sao? Tại vì không có giải đáp được gọi là cái khó khăn của cái xã hội đương đại. Họ không giải đáp được khó khăn của từng chính phủ, họ đâu có giải đáp đâu, họ chỉ nói về cái quan điểm của họ thôi, và họ kêu mọi người ủng hộ họ đi. Đúng không? Ở đây mọi người không bao giờ ủng hộ mình nên nhớ cái chuyện đó. Các anh chị không bao giờ ủng hộ tôi, mà các anh chị ủng hộ cái việc tôi làm là tại vì sao? Tại vì tôi giải tỏa cái thắc mắc của các anh chị, tôi giải tỏa gọi là cái gút mắt mà các anh chị chưa làm được đó, thì các anh chị mới ủng hộ tôi. Chứ tôi viết mà dạng lan man, tôi nói tầm bậy tầm bạ, ai ủng hộ? Không, thì những diễn đàn khác ở trong mắt những tài chính trị gia họ không ủng hộ, là họ nói ôi cái đám này nó nói tầm bậy tầm bạ, mà ủng hộ nó làm cái gì? Thấy không? Nhưng mà những người nói, bởi vì tôi nói các anh chị, những người học giả đó, họ đứng trước hàng hàng người đó mà họ thuyết rằng cái lý tưởng của họ rất là hay, rất là đẹp, nhưng mà chưa chắc đẹp đâu. Ở đây tôi thuyết một mình nên tôi nhìn ra cái bờ hồ, có ai đâu nghe. Và tôi cũng không nói rằng lý tưởng tôi đẹp, tôi đang giải tỏa thắc mắc của các anh chị thôi. Và người làm nên huyền thoại là các anh chị chứ không phải là tôi, nãy tôi đã nói rồi đó. Phải không? Tôi đâu có cần thiết cả ngàn người làm gì, tôi không cần chuyện đó. Tôi không cần có tổ chức gì hết trơn, tôi một mình anh tôi luôn. Và tôi tự lập thành một cái tổ chức luôn, chứ đâu có ai đâu, có mình anh tôi à. Đó, mình ở đây mình làm á. Bởi vì tôi mới kêu các anh chị là buông bỏ danh vọng đi. Mình buông bỏ danh vọng trong cái quá trình mà mình làm, trong cái quá trình mình đi tìm hiểu căn cơ của xã hội. Mình không thể nào lấy cái mốt là con của tổng thống Donald Trump rồi ra làm phục vụ, các anh chị nhắm làm được không? Hay là các anh chị ra đó các anh chị lại chửi bới cái đám phục vụ cũng ngang ngửa với mình? Mà nếu mà các anh chị làm gì các anh chị không hiểu, không hiểu thì sao làm lãnh đạo được, không hiểu sao cầm đất nước được, phải không? Đó, cái phần đó nó rất là quan trọng nha. Mà tại vì sao cái mô hình tôi lại được nhiều người ta áp dụng là tại sao? Tại vì họ cần cái đó để giải tỏa cái thắc mắc trong xã hội của họ, giải tỏa những cái gọi là bế tắc ở trong xã hội của họ đó. Ví như bây giờ qua Ấn Độ đi, nhiều khu phố ổ chuột đó là chính phủ giải quyết làm sao, nhưng mà cái mô hình này giải quyết được. Thì họ không dùng cái này, họ dùng cái nào bây giờ? Mặc dù là họ trung lập, tôi với họ chưa từng quen biết, nhưng mà Ấn Độ tôi quen ai đâu, phải không? Giống như tôi với chồng nó nói tôi quen không đâu, tôi biết không đâu. Rồi cuối cùng sao ông cũng dùng mô hình này? Tại vì sao? Tại vì tôi cho rằng họ là những người trung lập, là những người không chống đối mà cũng không gọi là không ủng hộ. Tức là tôi làm gì làm, còn họ làm gì họ làm. Nhưng mà tại vì hiện tại vào cái thời điểm này, cái mô hình này là phù hợp nhất, và không còn cái gì khác hay hơn nữa, không còn cái gì mà gọi là nó có thể không còn một bước tiến nào khác nữa, cho nên là buộc lòng người ta phải xài cái này. Không, là tại vì sao? Tại vì nó khắc phục được mọi nhược điểm của xã hội, tức là đương đại thôi nha, chứ còn mà tương lai thì không biết. Tại vì tương lai tôi đâu có biết đâu các anh chị. Rồi áp dụng vô rồi sử dụng một thời gian, rồi lúc đó nó mới lòi ra, nó mới đẻ ra cái vấn đề này hay là cái cớ sự nọ tùm lum hết trơn, mình đâu có biết trước được đó. Chứ các anh chị đừng nghĩ là cái mô hình nào gọi là hoàn hảo, trên đời này không có mô hình hoàn hảo, đặc biệt là những mô hình áp vô xã hội. Tại vì sao? Tại vì xã hội là con người, mà con người phải có hành vi. Bữa nay ta thích ta nói ta thích, hai người yêu nhau rồi bữa nay em yêu anh đắm đuối, anh yêu em cũng vậy luôn, yêu em tới chết luôn, mà ai biết đâu ngày mai khùng khùng lên chia tay thì sao? Cái này mình phải rõ nha các anh chị. Cái này tôi ví dụ hết sức là chân thực để cho mà các anh chị nắm cho rõ luôn đó, chứ không phải là tôi nói trên mây dưới gió gì đâu. Hai người yêu nhau kìa,
Mà còn chia tay rồi, mới có hôn nhau ngày hôm qua cái sọt bữa nay thôi, nhà mày về nhà mày đi, tao về nhà tao rồi xong đó. Hai vợ chồng người sống nhau mấy đứa con còn ly dị được kìa, chứ đừng nói chữ lộn, thậm chí quýnh lộn đùng đùng luôn. Tại vì sao? Tại vì là họ là con người, họ có cái hành vi, họ có cái tình cảm ở trong đó, mình khó nói lắm, chứ đâu phải như cái máy đâu. Tôi nói cái gì nãy đó, cái mô hình nào nó cũng có nhược điểm hết trơn. Cho dù các anh chị thấy nó rất là đẹp luôn, phải không? Giống như ông các máy này, ông cào bằng xã hội ông thấy rất là đẹp, nhưng mà ai ra nếu phải gì mà ông áp dụng vô cái máy thì tôi nghĩ chắc nó đẹp lắm. Còn ông áp dụng vô con người thì thôi, muôn hình muôn vẻ rồi tùm lum ra đó hết trơn, rồi đánh lộn mấy chục năm đó. Còn bây giờ cái mô hình của tôi không biết sắp tới nó sẽ biến thể ra thành cái gì. Cái đó là tôi nói thiệt, cái đó tôi bó tay, tôi không biết đó. Tại vì sao? Bởi vì tôi mới nói với các anh chị là luôn để cho thành phần kế thừa các anh chị đi rong ruổi khắp đất nước, không ruổi các ngành nghề. Sau này họ sẽ là người chủ đất nước cho các anh chị đó, chứ phải chơi đâu. Thì các anh chị thấy vậy đó. Tại vì sao? Tại vì cái mô hình này mình áp vô con người thì sớm muộn cũng có nhược điểm thôi. Chứ các anh chị đừng nghĩ là trời ơi bây giờ nó hay quá, nó giỏi quá, nó ra cái mô hình này cái như là thiên thu vĩnh cửu. Không bao giờ có cái chuyện đó. Làm gì mà có cái mô hình nào mà thiên thu vĩnh cửu. Rồi con người sẽ đi lên văn minh. Chính vì cái chỗ người ta đi lên văn minh là người ta khắc phục nhược điểm đó, là người ta mới đi lên văn minh đó. Chứ các anh chị tưởng đi lên văn minh là đi lên cảnh sao? Giống như tôi ra này để tôi khắc phục nhược điểm của thế giới đương đại, là mình lên được tầm mới. Thấy không? Rồi mới người ta ra cái mới là tại vì sao người ta ra được cái mới? Tại vì người ta sống ở trong cái xã hội đó, đã sống trong cái mô hình đó, cái mô hình này nè, mô hình của tôi nè đó. Rồi người ta mới phát hiện ra nó còn thiếu sót cái gì đó, là người ta mới bổ sung vô, làm nó lại tiếp tục đi lên tiếp đó. Chỉ có khi nào các anh chị đi len lỏi vô trong xã hội, các anh chị tìm kiếm những cái nhược điểm nó đang tồn tại thì các anh chị mới khắc phục được đó. Mà một đó là các anh chị phải buông bỏ danh vọng, quyền lực, tiền bạc. Các anh chị sống như một người bình thường vậy đó đó. Cái việc đó là đầu tiên các anh chị phải làm được đó. Và cái việc thứ hai, khi mà các anh chị lên rồi, các anh chị phải bình dân thì mới được. Tức là anh làm lãnh đạo, tức là các anh chị xét về cái tầm lãnh đạo. Đây tôi nói các anh chị nè, những nước tư bản họ lại ngộ nhận rằng nhà lãnh đạo với nhà tư bản là một. Họ không bao giờ là một, các anh chị, là hai người. Giống như tổng thống Donald Trump với tỷ phú Donald Trump đi, ông nào dữ hơn? Vậy bây giờ tôi hỏi với chú Trump luôn nè, theo ông nè, tổng thống Donald Trump và tỷ phú Donald Trump, ông nào dữ hơn? Thì đương nhiên là tổng thống Donald Trump phải dữ hơn tỷ phú Donald Trump, mà chứ sao mà ngang nhau được. Mà nếu dữ hơn rồi đó là tổng thống với tỷ phú là hai người khác nhau, là hai cái đẳng cấp khác nhau. Thấy không? Thì bây giờ tôi nói các anh chị rồi, mình luôn luôn bình dân, mình đừng bao giờ sang chảnh, cứ nhẹ nhàng thôi, không có cần thiết phải gọi là đè đạp dân chúng gì chứ. Mình không cần thiết. Mình giàu, đất nước mình giàu, mình có quyền sang chảnh nha. Mình sang chảnh với thế giới kìa đó, chứ mình không nên sang chảnh với người dân của mình. Tôi buồn phải không? Bữa nay nè, phải không, mua chiếc chuyên cơ bay đi chơi vậy đó. Bay qua Việt Nam xong rồi tôi tặng cho tổ chức từ thiện nào. Tôi giải dụ thôi nha, cái này tôi không kêu đem qua Việt Nam đâu, tôi giải dụ vậy đó. Tôi cho tổ chức từ thiện nào vậy đó, 300 tỷ chơi vậy đó. Tại vì sao? Tại vì tôi đang định hình cho người dân nước tôi. Tại sao? Tôi là resident mà. Thấy không? Tôi sang chảnh ở đây là tôi sang chảnh cái tầm tôi là cái tầm quốc tế, chứ tôi sang chảnh ở đây không phải là sang chảnh với người dân. Các anh chị ngộ nhận cái chuyện đó rồi. Cái chuyện giữa một nhà tư bản, một nhà lãnh đạo, một nhà tổng thống khác nhau nha các anh chị, không giống nhau được. Nhà tư bản họ sang chảnh với người dân của họ nha, với người dân xung quanh cái nước đó, xung quanh cái nước của mình đó. Giống như người giàu thì trong cái khu vực, cái địa phương đó thì tất cả người dân người ta đều phải biết tới cái người đó, cái người giàu đó tên ABC gì chẳng hạn. Nhưng mà cái ông tổng thống phải không, ông tổng thống giàu là tại sao? Tại vì cái đất nước của ông giàu. Rồi sao ông sang chảnh với ai? Ông sang chảnh với thế giới, chứ ông không phải sang chảnh với người dân của ông đó. Cái tầm khác nhau. Tại sao tôi lại nói là mua chiếc máy bay bay qua Việt Nam, mà không phải là mua chiếc máy bay bay từ California qua New York? Tại sao? Tại vì mình cái tầm mình là ra quốc tế rồi, mình sang chảnh cho thế giới này biết là đất nước tôi giàu vậy thôi.
Đó, người dân tôi chơi là xả cửa giống vậy đó, tiền bạc vô nghĩa, không ăn nhầm gì. Sang chảnh lắm nha các anh chị, thế giới là phải nể phục nha, chứ không phải chơi đâu, mấy ta tỷ phú làm có lợi đâu. Các anh chị thấy vậy đó. Không, tại vì cái tầm mình khác rồi. Thì cái này là tôi là chỉ nói vậy thôi, chứ chú Trump ông có làm theo hay không thì ông tự suy nghĩ nha, chứ đừng có làm theo rồi đổ thừa nha trời. Đây không có ép đâu à. Tự suy nghĩ đi, rồi muốn làm là ông làm thôi, ở đây tôi không ép. Rồi, chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Là những người những vị tổng thống sẽ định hình được cái thương hiệu của quốc gia mình. Rồi những cái người kế thừa sẽ tìm được cái nhược điểm của xã hội đương đại. Rồi sẽ lên kế thừa đất nước, sẽ đưa đất nước của các bạn đi lên, của các anh chị đi lên, chứ không phải là đưa Việt Nam mà các anh chị đừng nghĩ gì. Rồi, chúc các anh chị thành công.